Năm ngoái, sau khi bị ấn tượng bởi một video bán ngoại ngữ, mình đã đặt ra cho bản thân một thử thách. Đấy là tự học một ngôn ngữ mới trong vòng 6 tháng. Vì sao lại là 6 tháng? Vì đấy là khoảng thời gian mà theo như hàng loạt video mà mình xem, đủ để một người trở nên thông thạo một ngoại ngữ. Và mình đã chọn tiếng Thái. Đừng hỏi vì sao, vì nói thật là giờ mình cũng không còn nhớ lý do nữa. Nhưng chuyện đấy với mình cũng không còn quan trọng, bởi vì mình đã fall in love với cái ngôn ngữ này. Enjoy mỗi ngày được học nó. Thử thách đáng ra đã kết thúc từ tháng 9 năm ngoái, nhưng vì việc học tiếng Thái liên tục bị gián đoạn do mình đi chụp, đi du lịch và làm video, cho tới thời điểm tháng 9, mình mới chỉ hoàn thành 90 ngày học. Mình quyết định tạm nghỉ làm video một thời gian để có thể tập trung hoàn toàn cho việc học tiếng Thái. Vào ngày thứ 155 trong hành trình 180 ngày tự học tiếng Thái, mình quyết định dừng thử thách sớm gần 1 tháng để không dây dưa sang năm sau và test bản thân bằng việc thử trò chuyện với người bản ngữ trên italki. Cuộc trò chuyện đầu tiên, do chưa xài italki bao giờ, khi bấm record screen thì bị yêu cầu phải tắt trình duyệt đi bật lại trong khi đã bắt đầu cuộc nói chuyện. Do đó nên mình chỉ ghi hình được phía mình. Trong video này, mình sẽ chia sẻ cuộc trò chuyện thứ hai vào ngay ngày hôm sau. Bạn tutor thứ hai của mình tên là Murin, rất nice và cũng rất kiên nhẫn với mình. Trước buổi nói chuyện, mình đã nhắn tin nhờ Murin chỉ nói tiếng Thái với mình và không sử dụng tiếng Anh. Mình sẽ skip cái phần tự giới thiệu bản thân, bởi vì thực ra cái nội dung đấy bạn chỉ cần học thuộc là nói được. Nó không nói lên gì nhiều về cái khả năng giao tiếp. Ở đây mình sẽ chỉ focus vào những cái nội dung mà mình hoàn toàn không có sự chuẩn bị trước, hoàn toàn phải dựa vào cái khả năng nghe hiểu và diễn đạt tại chỗ của bản thân. Mình đang cố diễn đạt để hỏi xem mình và Murin nên xưng hô như thế nào. ประเทศไทยใช้สรรพนามเหมือนครอบครัว Sử dụng những từ đã biết để giải nghĩa những cái từ lạ. เจออะไรแม่ค้ารู้จักแม่ค้าไหมแม่ค้า แม่ค้า เขา ผู้หญิง ดู ขายของผู้หญิงขายของที่ ใช่ ตลาด ผู้หญิงขายของ ใช่ใช่แล้วทำไมถึงอยากเรียนภาษาไทยทำไมอยากเรียนภาษาไทย จริงๆผมลืมไปแล้ว ว่าทำไม เฮ้ยได้เหรอ เข้าใจมูลินไหม เข้าใจได้ เข้าใจได้โอเค เข้าใจบ้างก็ได้ เข้าใจบ้าง เข้าใจ คือแบบ เกือบทั้งหมด ไหมบ้างไหมเกือบทั้งหมดเลยเหรอ Trong 30 phút nói chuyện thì sẽ có tầm 2 đến 3 lần mình nghe không hiểu kịp, nên sẽ nhờ Murin nói lại. พูด แบบ ช้า ที่ตัวช่วย ช้าๆหน่อยได้ไหมครับ อ๋อเร็วไปโอ้ยลืมตัวเอาใหม่นะค่ะพี่หว่าเวลาพูดลำดับคำโอเคหมดเลยแต่ปัญหามีนิดเดียวก็คือบางครั้งประโยคมันไม่สมบูรณ์ 100% ไม่สมบูรณ์ไม่ perfect สมบูรณ์คือ ไม่ perfect 100% perfect สมบูรณ์มันขาดไป1 คำ 2 คำในประโยคนั้นมันขาด lack ใช่ไหมครับ lack of lack หรือว่า missing ก็ได้โอเคครับบางคำมันหายไปในประโยค มันก็เลยไม่สมบูรณ์แค่นั้นแต่คือเข้าใจความหมายเข้าใจเร็วไปแล้วความหมายเข้าใจ โอเคครับ แต่ว่าบางคำหายไปตรงนี้อาจจะฟังบ่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะจำได้เอง Sau buổi nói chuyện đầu tiên thì mình quyết định sẽ tiếp tục học với Murin 2 buổi mỗi tuần, mỗi buổi 30 phút và cũng hoàn toàn chỉ sử dụng tiếng Thái. Mình chỉ xài tiếng Anh khi nói về nghĩa của từ. Trong các buổi nói chuyện thì mình có thể hiểu được 80-90% những gì Murin nói, và thường chỉ có 2 đến 3 lần phải nhờ Murin nói lại với những câu mà Murin nói nhanh, não mình lốt chưa kịp, hoặc câu có từ lạ mà mình không suy ra được nghĩa, vì Murin vẫn nói tiếng Thái với mình với tốc độ bình thường, không cần nói chậm hay gì cả. Nên bây giờ là tròn 1 tháng học cùng Murin, và trong 1 tháng vừa rồi mình chưa hề học thêm từ vựng hay gì, vẫn hoàn toàn sử dụng vốn từ tự học trong 5 tháng trước đấy. Nhưng mọi người có thể thấy là sau 5 tháng thì mình vẫn còn ở rất là xa cái dự định giao tiếp thông thạo mà mình đặt ra ban đầu. Mình nói vẫn rất là chậm, diễn đạt vẫn rất là khó khăn, câu từ tùm lum tùm la hết. Ban đầu dành tiếng Thái thì còn thấy là mình dùng từ sai, câu cú sai nhiều nữa. Nhưng mà nói thật là mình không cảm thấy xấu hổ, bởi vì đặt ra mục tiêu mà không hoàn thành được cho lắm. Ngược lại mình còn thấy tự hào bởi vì chỉ sau 5 tháng hoàn toàn tự học trên YouTube, không có giáo viên, không có người hướng dẫn, một đống thắc mắc không có ai giải đáp, không có chương trình để học theo, và cũng hoàn toàn không hề có kinh nghiệm tự học ngoại ngữ bao giờ, mà mình đã có thể giao tiếp được với người bản ngữ thì phải tự hào chứ.
Trước đó ở thời điểm sau 4 tháng học, mình có thử vào xem một vài MV Thái random mà YouTube suggest và phát hiện ra là mình đã có thể hiểu được 80-90% nội dung ca khúc. Tức là mỗi bài hát thì chỉ có 2-3 từ là mình không biết, còn lại thì biết hết. Vì thực ra là nội dung của nhiều ca khúc nó cũng đơn giản, nó chỉ xoay quanh chuyện yêu đương rồi nhớ nhung rồi chia tay vân. Nó không sử dụng những cái từ ngữ phức tạp nhiều. Cũng ở thời điểm sau 4 tháng học, mình thử xem một video kiểm tra listening skill. Nội dung video về đủ thứ trên đời, từ order đồ ăn, đi chọn nhà, mua quần áo, lên kế hoạch đi chơi vân. Người ta sẽ cho mình một số lựa chọn, nghe một cuộc nói chuyện để chọn ra đâu là option đúng. Thì mình cũng làm được đúng hầu hết phần basic và một nửa phần intermediate, còn advanced thì chịu. Mình nói để mọi người có thể hình dung là sau 4 đến 5 tháng tự học thì cái vốn từ nó có thể ở cái mức độ nào. Bài học đầu tiên đấy là cần tìm nguồn uy tín để học. Mình đã dành cả 1 tháng để học 1000 từ thông dụng nhất của Thái. Vấn đề là cái list 1000 từ này hoàn toàn không phải là 1000 từ thông dụng nhất của Thái. Mình nghĩ nó là list 1000 từ thông dụng tiếng Anh xong nó dịch sang tiếng Thái ấy, mà không phải người dịch đâu nhưng mà kiểu Google Translate hay gì cơ. Bởi vì trong cái quá trình học cái list này thấy rất là nhiều vấn đề. Cái list này là do một cái ứng dụng dạy nhiều ngoại ngữ ấy, nó cung cấp free ở trên Anki. Nói ra thì lại bảo vô ơn nhưng mà mình thấy là một cái sản phẩm mà làm theo kiểu mì ăn liền để quảng cáo mà cẩu thả chất lượng kém như thế này ấy, nó là một cái sản phẩm không tử tế, nó làm mất thời gian công sức của người khác ấy, chứ chẳng phải đang giúp đỡ được cái gì. Giờ cái vốn từ của mình nó vẫn còn bị hạn chế rất là nhiều, có rất là nhiều từ thông dụng của Thái nhưng mà mình không hề biết luôn. Bài học thứ hai đấy là nếu làm lại thì mình sẽ bốc người bản ngữ trên italki dạy phát âm chuẩn ngay từ đầu. Vì tiếng Thái mình hoàn toàn tự học, tự nghe phát âm. Suốt 5 tháng mình phát âm sai một số âm tương tự nhau, và may đến lúc nói chuyện với tutor mới biết. Nên trong 1 tháng vừa rồi, mình chỉ có nhờ Morin dạy lại phát âm cho mình. Dạy mình cách đọc tiếng Thái theo cách mà trẻ con Thái được dạy ở trường. Nó khác với cách mà người nước ngoài đang được dạy tiếng Thái. Và với mình thì cái cách đấy nó dễ hơn. Vì bạn nghĩ sao? Một cách dạy cho bọn trẻ con và một cách dạy cho người lớn, thì cách dạy cho trẻ con nó phải dễ hiểu hơn chứ. Sau thử thách 6 tháng này thì mình sẽ tiếp tục học tiếng Thái. Nhưng tất nhiên sẽ dành ít thời gian hơn, chỉ tầm 1 đến 2 tiếng mỗi ngày. Bởi vì mình đang còn khá nhiều dự định khác muốn hoàn thành trong năm nay. Khi nào mình cảm thấy mình giao tiếp tiếng Thái ngon lành rồi thì mình sẽ làm video khoe mọi người. Chắc chắn không ai hỏi cũng làm. Cảm ơn bạn đã theo dõi cái hành trình 6 tháng tự học ngoại ngữ vừa rồi của mình. Hy vọng là cái video kết quả không hào nhoáng này sẽ cho bạn được cái nhìn chân thực về những gì mà chúng ta có thể làm được trong vòng 6 tháng tự học ngoại ngữ trên YouTube. Không có giáo viên, không mất bất kỳ chi phí nào. Tất nhiên đây chỉ là cái kết quả của mình. Những người khác thì sẽ có những cái kết quả khác vì nó còn tùy thuộc vào rất là nhiều yếu tố. Ví dụ như là thời gian mà có thể dành cho việc học ngoại ngữ, cái phương pháp học của bạn đã có kinh nghiệm tự học ngoại ngữ cho đấy hay chưa, rồi thì bạn tự học hay là bạn có giáo viên dạy. Bởi vì nếu có giáo viên thì mình nghĩ là bạn sẽ tiến bộ nhanh hơn. Mong là có thể truyền cảm hứng cho ai đấy cũng fall in love với cái việc học ngoại ngữ. Bởi vì nếu bạn là một người thích cải thiện nâng cao bản thân thì cái việc học ngoại ngữ nó sẽ cho bạn unlimited thử thách mỗi ngày, không bao giờ lo hết thử thách để chinh phục.